Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 234, sau khi bị vây nhốt bên trong ảo cảnh, La Phong đã giữ được thần trí, để rồi cuối cùng hắn đã phá vỡ được ảo cảnh bên trong Tịnh Diệp Luân Hồi, đồng thời áp đảo và đánh bại hoàn toàn Tịnh Nhãn Chi Chủ. Tiếp theo, lợi dụng cơ hội đó, hắn mở được mật thất không gian của tín vật màu đen và may mắn thu thập được bản đồ chi tiết của Tam Đại Tuyệt Địa. Ngay sau đó, La Phong cùng Lập Trùng Chi Chủ tiến vào Mộ Lăng Chi Chủ, sẵn sàng tranh đoạt truyền thừa Đoạn Đông Hà cùng gian cường giả khắp nơi. Cụ thể, Tịnh Nhãn Chi Chủ đã chủ động phát động tuyệt chiêu Tịnh Diệp Luân Hồi để kéo áp bá vũ trụ vào trong ảo cảnh. Tuy nhiên, nhờ lớp bảo vệ kép từ hai chí bảo tinh thần là Tháp cùng Phong Ma Diệt Thần Giáp, chiêu thức này căn bản chẳng thể đe dọa được La Phong. Bởi vậy, hắn dễ dàng phá giải chiêu thức, đồng thời hóa thân thành thú thần hung hăng trà đạp Tịnh Nhãn Chi Chủ một trận tơi bời. Nếu không phải vì chưa muốn tiết lộ thì Ngô Vũ Dực, La Phong tuyệt đối đã chẳng buông tha cho hắn. Sau khi hạ gục Tịnh Nhãn Chi Chủ, La Phong tìm tới không gian mật thất tương ứng với tín vật màu đen. Mặc dù không thu được món chí bảo nào tại đây, bù lại hắn thu hoạch được 3 bức bản đồ lập thể vô cùng quý giá. Được biết, những bức bản đồ này chính là một phần địa đồ của Tam Đại Tuyệt Địa, vốn được chắp vá từ ghi chép của gần 900 vị chủ nhân từng sở hữu không gian này. So với chúng, tấm kiên thi đồ của Vũ Trụ Chu mà Kiệt Phạm Tư để lại cho La Phong trước đây tỏ ra sơ sài hơn rất nhiều. Sau khi sở hữu bản đồ chi tiết của Tam Đại Tuyệt Địa, La Phong khắc tên mình trong mật thất không gian, đồng thời ghi lại chiến tích tiêu diệt Ngũ Hồn Chi Chủ. Xong xuôi, hắn để phân thân tộc Ma Sát ở lại cột đá Hắc Văn số 11 để tiếp tục tu luyện. La Phong tin rằng chỉ cần đợi đến khi phân thân tộc Ma Sát đạt tới giới hạn và tự động giải thể, đó sẽ là thời điểm ý chí của anh bứt phá lên cấp độ ngang hàng với vũ trụ tối cường giả. Trong khi phân thân tu luyện, bản thể La Phong tiếp tục tiến sâu hơn vào Vũ Trụ Chu. Tranh thủ trong quá trình di chuyển, hắn cũng không ngần ngại giao nộp toàn bộ bản đồ mình có cho tộc quần nhân loại. Qua đó, hắn biết tin Hỗn Độn Thành Chủ đã mơ hồ chạm tới ranh giới đột phá, nếu vượt qua thành công, ông sẽ trở thành một vũ trụ tối cường giả. Đồng thời, cự chủ Sáng Thủy Giả sau khi nhận được bản đồ cũng đã thưởng ngay cho La Phong 2 vạn điểm cống hiến. Ngay sau đó, La Phong đặt chân đến một hiểm địa mang tên Viêm Băng Cực, nơi tình cờ đang xuất hiện dấu hiệu của chí bảo xuất thế. Bèn điều khiển tinh thần tháp lao đến, dọc đường đi, hắn chạm trán Lộc Trùng Chi Chủ của Tử Nguyệt Thánh Địa. Nên biết rằng Lộc Trùng Chi Chủ không chỉ là vũ trụ chi chủ bậc 6 mà còn sở hữu một kiện chí cường chí bảo, thế nên địa vị của hắn tại Tử Nguyệt Thánh Địa là cực kỳ cao. Đến khi cả hai chạm mặt tại điểm hẹn, họ ngỡ ngàng phát hiện ra một con tàu khổng lồ vừa xuất thế, đó chính là Mộ Lăng Chi Chu trong truyền thuyết. Tương truyền, Mộ Lăng chính là nơi an nghỉ chung của tất cả cường giả từng ngã xuống từ vô tận kỷ nguyên trước trong vũ trụ Chu. Ngay cả vũ trụ tối cường giả cũng không thể cưỡng ép xông vào. Thực chất, Mộ Lăng Chi Chu là phương tiện do nền văn minh cổ đại nhất từ vô tận kỷ nguyên trước chế tạo ra. Những người cũng chính là tác giả của cột đá Hắc Văn và vũ trụ Chu. Chính vì vậy, cách duy nhất để khám phá bên trong là kiên nhẫn chờ Mộ Lăng Chi Chu chủ động mở cửa và đón những người đặt chân lên đó đi vào. Chính dị tượng hiếm có này đã nhanh chóng thu hút vô số cường giả tụ hội. Thần Nhãn tộc lập tức cử Ảnh Ai Chi Chủ cùng Vô Lượng Chi Chủ tới đệ nhất tổ thần giáo, thì phái Lưu Cửu Chi Chủ nghênh chiến. Bên cạnh đó, Lệ Hải Chi Chủ, cường giả đến từ thời đại luân hồi thứ nhất, cũng đã góp mặt. Tính thêm cả La Phong và tộc Trùng Chi Chủ, hiện trường lúc này đã hội tụ đủ đại diện của 5 thế lực lớn. Thế rồi, ngay khi cửa khoang thuyền Mộ Lăng mở ra, nhóm người La Phong lập tức lao thẳng vào bên trong. Đúng lúc này, 3 thế lực kia bất ngờ liên thủ tấn công Lộc Trùng Chi Chủ. Bởi lẽ, hắn không chỉ là người am hiểu về thuyền Mộ Lăng nhất mà còn nắm giữ thực lực mạnh nhất. Nếu không chặn hắn lại từ bên ngoài, thuyền Mộ Lăng chắc chắn sẽ rơi trợn vào tay hắn. Tuy nhiên, Lộc Trùng Chi Chủ đâu phải kẻ dễ bắt nạt, hắn lập tức bung ra chí cường chí bảo Lộc Trùng Thần Giáp, rồi kéo theo La Phong cưỡng ép xông thẳng vào phòng điều khiển. Vừa bước vào nơi này, tất cả đều vô cùng kinh ngạc khi thấy một vương tọa cổ kính, trên đó có một nam tử đang ngồi tĩnh lặng, hoàn toàn không tỏa ra chút uy áp nào. Người này tự xưng là Đoạn Đông Hà đời thứ 192. Hóa ra, ông ta đã để lại một không gian truyền thừa bên trong con thuyền này với luật chơi vô cùng tàn khốc. Nếu không ai vượt qua được khảo nghiệm truyền thừa, tất cả những người có mặt đều phải bỏ mạng. Đã vậy, suất truyền thừa này chỉ dành riêng cho một người duy nhất. Sau đó, một khi đã có người kế vị nhất mạch Đoạn Đông Hà, những kẻ dòng ngó còn lại cũng sẽ phải vĩnh viễn nằm lại nơi đây. Đứng trước cơ hội ngàn năm có một nhưng cũng đầy hiểm nguy này, La Phong dĩ nhiên không lùi bước. Hắn đã sẵn sàng cùng các đại cường giả bước vào cuộc sàng lọc sinh tử để giành lấy truyền thừa tối cao. Đến đây thì cũng hết tập 235 Thôn Phệ Tinh Không. Liệu La Phong có thể tiếp tục làm nên kỳ tích, đánh bại các cường giả lão luyện để chiếm trọn suất truyền thừa độc nhất vô nhị này, hay một nhân tố bất ngờ nào khác sẽ trỗi dậy trong cuộc sàng lọc sinh tử tàn khốc của Đoạn Đông Hà? Tất cả sẽ có trong tập tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.